Đức Sư Ông là hộ pháp. Dạ Đức hộ pháp mình trấn thần rồi. Trấn thần. Dạ. Trấn thần cái tiền này rồi. Dạ. Rồi bây giờ vì có cái lụa vàng để ngang cái họng ông đó. Dạ. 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 Là khớp lại, chứ nếu mà không có lụa vàng đó là nhân thánh không còn. Rồi ổng là cái hồn cũng cấp tu văn. Cấp tu văn là ai ngoài? Cấp tu văn là hồi trước á. Dạ. Ổng cũng dữ lắm, cũng tung hoành dữ lắm rồi mới bị nhốt cái địa quyệt á. Là ổng là coi như là bên ổng là làm việc ác đó không ạ? Hello, xin chào cô chú anh chị và các bạn đã đến với một video mới của mình. Trong video ngày hôm nay, mình xin chia sẻ về thuyền Thanh Long Bát Nhã tại Trí Giác Cung nha các bạn. Thuyền Thanh Long Bát Nhã tại Trí Giác Cung thuộc Tòa Thánh Tây Ninh. Trong tất cả các họ đạo thuộc đạo Cao Đài Tòa Thánh Tây Ninh, thuyền Bát Nhã được đóng bằng gỗ và tạo hình rồng, toàn thân được tô màu vàng. Rồng vàng còn được gọi là Huỳnh Long và rồng xanh là Thanh Long, dùng để đưa các chân linh về nơi cực lạc. Đối với tín đồ đạo Cao Đài thường được gọi là thuyền Bát Nhã. Trong đạo Cao Đài, thuyền Bát Nhã Huỳnh Long thì có rất nhiều, thường thì được phân chia theo mỗi họ đạo. Nhưng đặc biệt thuyền Thanh Long Bát Nhã chỉ duy nhất có một con, không có con thứ hai tại thế. Theo quan sát thấy, thuyền Huỳnh Long được tạo tác với đủ các bộ phận gồm tai, mắt, sừng và đầy đủ các chi tiết thường có của loài rồng. Nhưng đặc biệt với Thanh Long thuyền thì Đức Hộ Pháp không tạo tai rồng. Đây là điều hết sức đặc biệt của thuyền Thanh Long. Tương truyền bản tánh của Thanh Long rất hung hăng. Vì để kiềm hãm sự hung hăng này nên Thanh Long thuyền không được tạo tác thêm tai. Nơi phần đầu có một vải lụa vàng ngay miệng của Thanh Long là do Đức Hộ Pháp khớp lại. Đó là bí pháp. Nếu không khớp miệng lại mà làm thêm tai vào, để nó nghe được điều không hay, nó sẽ nuốt cả bá tánh thiên hạ. Cho nên khi tạo tác Thanh Long thuyền, không làm tai cho Thanh Long là vậy. Lúc trước có lần một vị chức sắc kháng lệnh, tự ý đưa Thanh Long ra ngoài mà không mang theo vải lụa điều trên miệng. Năm đó, rất nhiều người đã bị Thanh Long nuốt chửng, mạng vong như thời kỳ chiến tranh. Kể từ sau lần đó, không một ai dám tự ý điều Thanh Long thuyền mà không mang theo vải lụa điều trên miệng. Khi Đức Hộ Pháp dạy tín đồ trường Quy Thiện Trí Giác Cung tạo một chiếc thuyền Bát Nhã màu xanh dương đậm, trên chiếc thuyền ở đằng trước có một thánh thờ của Đức Phật Di Lặc ngồi trên lưng cọp. Khi chiếc thuyền được tạo xong, Đức Hộ Pháp chọn ngày khánh thành. Có 10 hội thánh Lưỡng Đài và hội thánh Phước Thiện đến tham dự. Lúc 8 giờ 30, Đức Hộ Pháp mặc tiểu phục đến cắt băng khánh thành và đứng trước bàn hương án để làm lễ trấn thần chiếc thuyền. Sau đó Đức Hộ Pháp giảng về việc tạo chiếc thuyền Bát Nhã cho Trí Giác Cung. Đức Hộ Pháp nói: chiếc thuyền mà Đức Hộ Pháp tạo ra đây là vâng lệnh của Đức Lý Giáo Tông. Nguyên do chiếc thuyền này trổ hình rồng màu xanh vì Thanh Long là tướng tinh của vua Phò Dư. Vị vua này thời xưa có tài nhưng tánh tình hung ác, khắc nghiệt nên dân phải khổ. Sau khi băng hà, vì hung ác làm cho dân khổ mà đắc tội với thiên đình, nên bị giam vào ngục mà vẫn còn hung dữ. Hôm nay tới thời Tam Kỳ Phổ Độ là đại ân xá, nên rồng xanh là tướng tinh của vua Phò Dư được thả ra để lập công với đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ, mà phải dưới sự quản lý và điều hành của Đức Lý Giáo Tông. Đức Hộ Pháp nghiêm cấm không cho rồng xanh ra ngoài. Ra ngoài nó sẽ làm khổ chúng sanh và nó sẽ ăn cả thiên hạ vậy. Thanh Long thuyền ở Trí Giác Cung mà Đức Hộ Pháp phải cho nó ngậm đường vải màu vàng ngang miệng. Vải lụa này được gọi là đường lụa điều, để khi nó thấy người, miệng mắc ngậm đường lụa mà không làm gì được ai. Đường lụa điều đó là phép Phật, là một bí pháp. Đức Hộ Pháp căn dặn, kể từ đây phải nhớ không một ai được tự ý lấy vải lụa điều ra khỏi miệng Thanh Long, phải nhớ sự nghiêm cấm đó mà thực hành. Hình như mình ở đây chỉ có một con Thanh Long thôi không ạ? Có một cái rồng này, còn 3 rồng kia nhỏ nhỏ không đấy. Còn bình thường kia là rồng vàng. Này rồng xanh. Thế Kiên Quý rồi xuống thám địa quyệt mới thấy ổng bị trói, mở ra ổng mới lên. Dạ. Mới lên đến giờ mới tiền làm tiền này ra ông có trấn thần rồi. Nó có ràng cái sợi dây ngang miệng đó, sợi dây vàng đó. Sợi dây vàng là ai trấn thần vậy mày? Đức Sư Ông là Hộ Pháp. Là Đức Hộ Pháp mình trấn thần rồi. Trấn thần. Dạ. Trấn thần cái tiền này rồi. Dạ. Rồi bây giờ
vì có cái lụa vàng để ngang cái họng ông đó, họng Dạ, rồng á, dạ. là khớp lại, chứ nếu mà không có cái lụa vàng đó là nhân thanh không còn, là ổng là cái hồn của cấp tu văn. Cấp tu văn lại ngoài. Cấp tu văn là hồi trước á, Dạ. ổng cũng dữ lắm, ổng cũng tung hoành dữ lắm rồi mới bị nhốt với cái điều quyệt á. Là ổng là coi như là bên ổng là làm việc ác á không ạ? Xuống địa quyệt rồi ông Tiết Nhân Quý mới đi thám địa quyệt á. Dạ. Rồi xuống mới mở ổng dột lên. Dạ. Giờ đâu có thuyền nào có chỗ này có thuyền này. Con hồi đó nghe nói mấy người nói con thanh long này Đức Hộ Pháp trấn thần rồi phải quấn cái miếng vải vàng ngay miệng nó. Đó. Dạ. Giống quấn miếng vải vàng ngay miệng nó, còn nếu mà không quấn miếng vải vàng ngay miệng nó thì sẽ có nhiều người mất. Bởi vì cái ông ở đâu mà chỗ này nghe nói ông Thanh Long này ông biết ông đã chấp không có trong không biết, ông nói ông Thanh Long đó không có lỗ tai thì ông rồng này không có, nếu mà có thì nhân sanh chết hết. Dạ, Thanh Long là không có lỗ tai không? Không có làm lỗ tai. Nếu mà có lỗ tai thì nhân sanh chết hết. Không nghe. Dạ. Không nghe. Là nếu mà sử dụng con thanh long này là mình chỉ đi bộ kéo dây thừng thôi không ạ? Đi bộ không ạ. Thuyền kia có thuyền máy còn đi bộ không. Trấn thần Đức Hộ Pháp trấn vậy là lâu chưa rồi? Lâu dữ lắm rồi. Chắc từ hồi mà ông làm con thanh long này là ông trấn thần luôn. Làm xong rồi trấn thần ông mấy chục năm rồi. Mà chẳng hạn như là ngoại có biết gì cái sự tích mà ông trấn thần không, hay là tự nhiên ông làm xong rồi thấy nhiều người mất quá là mới trấn thần, hay là ông làm xong ông trấn thần liền. Làm xong là trấn thần liền. Bởi vì ông biết mà. Dạ. Ông biết cái ông lòng anh sao ông trời mà biết ông làm xong là trấn thần. Ngoại là ngoại coi ở đây không ạ? Giờ ông làm hết rồi. Có ở đây đốt nhang đèn ở đây. Có đá, có tiền nhiều ổng ở đâu. Cái ngay cái đầu thanh long con thấy có miếng vải đỏ rồi miếng vải vàng đúng không ạ? Cái lụa vải đỏ là chiếc sắt. Người nào ăn chay trường dạ. mới được mang cái lụa điều đỏ đó. Dạ. Ăn chay trường. Dạ. Còn không ăn chay thì lột xuống. Tại vì đàn vía rồi mấy ông để đó. Còn ăn 10 ngày thì lột vải đỏ ra. Tại vì con thấy cái miếng vải đỏ là quấn trên đầu. Miếng vải đỏ quấn trên đầu chứ không phải quấn trong miệng. Quấn ở trên. Còn cái miệng nó thì cản lại miếng vàng đó. Cái miệng là miếng vải vàng là Đức Hộ Pháp trấn thần là để đó luôn. Để đó. Dạ. Chứ không phải lột ra. Rồi có dơ quá giặt là mang vô liền. Dạ. Cảm ơn ngoại.